Ôi chao, Ba Sơn Sở Thủy nơi thề lương. Dê bị ké nhiêu, cứu mạng, cô gái này tên là Lục Thanh Minh. Vì một vụ tai nạn bị xe tông mà hẹo. Thế là xuyên không đến cái thôn nhỏ không rõ triều đại này, nhập vào xác một cô gái cùng tên cùng tuổi. Theo ký ức để lại, nguyên chủ là cái tên tiểu ma hoàn nổi danh trong thôn. Chuyện xấu gì cũng làm. Ngay cả con chó vàng đầu làng thấy nàng cũng phải quay đầu chạy mất. Nhưng mấy hôm trước nàng tranh cãi với người ta. Kết quả trên đường về nhà bị người ta đẩy xuống nước. Tuy được cứu lên nhưng vẫn không qua khỏi mà đăng xuất. Thế là Lục Ninh Ninh từ đời sau đã xuyên không tới đây. Nghĩ lại cái nhà này nghèo đến mức con chuột, có chạy vào cũng phải quyên góp 200 tệ mới dám đi ra. Lại thêm cái danh tiếng thối hoắc 10 dặm. Ván này đúng là khởi đầu ngược gió mà. Lục Hữu Điền, có phải cha lại đi thó gà nhà người ta không? Con gái, sao con lại nói lời khó nghe thế? Ta đây đâu phải là thó. Cái này gọi là lấy, biết không? Đợi đấy, cha lại đi trộm gà người ta. Chưa đầy nửa canh giờ nữa là người ta đến tận cửa mắng cha cho xem. Hừ, cái đồ con gái không có lương tâm. Lão tử làm thế không phải là vì con sao? Con đang bệnh mà. Lang Trung nói rồi, phải ăn chút gì đó bổ dưỡng. Với lại, cứ như con chưa từng trộm đồ nhà người ta bao giờ ấy. Con gà nhà bác cả thấy con là lo che mông chạy mất dép. Con gái ngốc ơi, con cứ thành thành thật thật đợi ăn là được rồi. Những chuyện khác không cần lo lắng. Có trai đây rồi, phải nói là vị thân phụ này của nguyên chủ đối xử với con gái thật sự rất tốt. Chỉ là suốt ngày lười biếng ham chơi, lại còn thích thó đồ. Người trong làng gọi hai cha con họ, cùng với con gấu đen sau núi là Lục gia thôn Tam Hại. Sao thế, trong người không thoải mái à? Cái đó cha ơi. Con gà này cha thó của nhà ai thế? Cha ngàn vạn lần đừng nói với con là cha trộm của nhà Chu quả phụ nhé. Lần trước lấy của bà ấy một quả trứng, bà ấy đuổi theo mắng cha suốt nửa tháng trời đấy. Không phải, con đừng quản nhiều thế. Cứ ăn đi. Hơn nữa, hai cha con mình có phúc cùng hưởng có họa cùng chia. Con sợ gì chứ con gái ngoan. Lần này con ngã xuống nước lâm bệnh là chịu tội lớn rồi. Mau ăn chút đầu ngon để bồi bổ đi. Một ngụm canh gà một miếng bánh, không còn gì tuyệt bằng. Thôi bỏ đi, dù sao gà cũng đã giết rồi. Giờ có đem trả lại cho người ta cũng vô dụng. Quan trọng là nó thơm quá. Nếm thử xem thơm không? Cái cơ thể này quá thiếu dầu mỡ rồi. Lục Thanh Minh gần như không thể khống chế được, liên tục đưa canh gà và bánh vào miệng. Ta đã nói mà, tay nghề của cha con là tuyệt thế vô song, độc nhất vô nhị. Cái bánh ngon lành này là do đại bá nương của con làm đấy, cũng thơm ra phết. Cha ơi, cha cũng uống một chút đi. Cái bánh này hai cha con mình mỗi người một nửa, con ăn không hết đâu. An ninh nhà ta lớn khôn rồi, biết thương cha rồi. Cha không đói, con ăn đi. Ăn vào thì bệnh mới nhanh khỏi được. Trước kia, hai cha con mình ăn uống cứ như muốn đánh nhau giành giật. Hôm nay con gái lại chủ động khuyên ta ăn đồ. Đúng là ông trời mở mắt mà. Lục Hữu Điền tôi, cuối cùng cũng sắp qua cơn bĩ cực rồi. Ý con là cha mà không ăn thì không còn cơ hội nữa đâu. Cái gì? Ý là cha con sắp hẹo rồi sao? Đang yên đang lành sao lại rủa ta thế? Lục Ninh Ninh đặt bát và bánh xuống, vừa định kiên nhẫn giải thích thì nghe thấy tiếng gõ cửa từ bên ngoài vọng vào. Lục Hữu Điền, mở cửa ra. Đừng có trốn bên trong mà im hơi lặng tiếng. Tôi biết ông có ở nhà đấy. Cha chẳng bảo không phải trộm đồ nhà bà ấy sao? Đừng nói nữa, trăng đêm nay tròn thật đấy. Trông giống hệt cái bánh mỡ lợn đại bá nương làm vậy. Chọc vào ai không chọc, lại cứ thích chọc vào bà ta. Đợi đi, tổ tiên 18 đời nhà họ Lục chúng ta lại sắp bị mắng cho bay màu rồi. Giữa ban ngày ban mặt mà đóng cửa rầm rầm, làm chuyện gian xảo nên trột dạ chứ gì. Lục Hữu Điền, mau mở cửa cho bà đây. Đàn ông đại tô hành mà đi bắt nạt cô nhi quả phụ chúng tôi thì có bản lĩnh gì chứ? Không sao, con cứ việc ăn đi. Chỉ cần ta không ra ngoài thì bọn họ chẳng làm gì được chúng ta đâu. Ra đây mau, cái đồ rùa rụt đầu tâm địa đen tối kia. Tiếng chửi bới bên ngoài càng ngày càng lớn. Nam nữ già trẻ đều có đủ, hầu hết đều là nạn nhân từng bị Lục Hữu Điền hãm hại. Mà Lục Hữu Điền từ lâu đã luyện thành ra mặt kim cang bất hoại, chẳng hề lay chuyển chút nào.
Lục Hữu Điền, nếu ông vẫn cứ tiếp tục trốn trong nhà giả chết, tôi sẽ phóng một mồi lửa đốt trụi cái nhà này cho ông đăng xuất luôn. Dù sao họ Lục chúng ta cũng không cần loại bại loại như ông. Lão tử đếm đến 3, ông mau cút ra đây cho tôi. Cha chẳng phải bảo chỉ cần không ra ngoài là bọn họ không làm gì được cha sao? Giờ thì sao? Đã lúc nào rồi mà con còn ở đó mỉa mai ta nữa một. Con cứ đợi mà xem cha con chẳng tốn chút sức lực nào mà dẹp yên được đám người này đây. Nói xong Lục Hữu Điền liền hiên ngang bước ra cửa. Ngay khoảnh khắc cửa mở ra, đám đông phẫn nộ tột cùng đều hướng về tổ tiên 18 đời của Lục Hữu Điền mà mắng nhiếc. Được rồi, mọi người mắng cũng mắng rồi, hả giận cũng hả rồi, tất cả giải tán đi thôi, trời sắp tối rồi đấy. Mau về nhà nấu cơm mà ăn đi. Lục Hữu Điền, ông có còn biết liêm sỉ không hả? Trộm gà nhà tôi mà giờ còn coi như không có chuyện gì à? Tôi đâu có coi như không có chuyện gì đâu. Bà xem, tôi ăn gà của bà rồi bị bà mắng trong một trận. Tôi thấy dễ chịu, bà cũng thấy thoải mái. Chúng ta gọi đây là hỗ lợi hỗ huệ, không ai nợ ai, đúng không? Không ai nợ ai. Được lắm, hay cho một câu không ai nợ ai. Tôi là một người đàn bà quá, đánh không lại cũng mắng không thắng. Tôi không sống nổi nữa rồi. Ha, đây là con gà mái già tôi nuôi nấng kỹ càng suốt 2 năm trời đấy. Đang lúc nó đẻ trứng đều đặn, mẹ con tôi chỉ trông chờ vào mấy quả trứng đổi lấy chút tiền. Vậy mà bị cái tên lòng lăng dạ thú này trộm mất. Thế này là không để cho người ta con đường sống mà. Ai, đại muội tử, nói thế thì nghiêm trọng quá rồi. Nhà bà chẳng phải vẫn còn 3 con gà nữa sao? Vẫn có thể đẻ trứng như thường. Sao lại bảo là không để đường sống cho bà chứ? Vị phụ thân này của mình cũng lạ thật, lại đi ăn ủi nạn nhân cơ đấy. Lục Hữu Điền, ông bớt nói mấy lời sằng bậy đi. Ông hết lần này đến lần khác trộm đồ của dân làng. Cả cái Lục gia thôn hơn 20 hộ này, hộ nào mà chưa từng bị ông quấy phá. Kẻ sĩ có thể nhẫn, chứ việc này không thể nhẫn. Đúng thế, trời có thể nhẫn chứ thần thánh cũng không nhẫn nổi. Lần trước ông nói cho ông thêm một cơ hội, đến nay tôi thấy có cho thêm 100 lần nữa cũng vô dụng. Đừng trách tôi nhẫn tâm, cái thôn này không dung nạp được cha con ông nữa rồi, mau thu dọn đồ đạc mà cút đi. Đến lúc này, Lục Hữu Điền mới hoàn toàn hiểu ra, hôm nay có giờ trò hề cũng không lừa gạt qua chuyện được nữa. Nói thật lần này đúng là tình huống khẩn cấp. Mọi người cũng biết con bé An Ninh nhà tôi bệnh mấy ngày rồi, sức khỏe mãi không thấy khá lên. Không cho nó ăn chút gì ngon sao mà được. Lần nào ông cũng bảo là tình huống khẩn cấp, lần nào cũng bắt tôi châm trước. Nhưng ông nhìn xem bây giờ, nhà ai mà không phải thắt lưng buộc bụng qua ngày. Ai mà chịu thấu cho ông phá phách như vậy. Lần này ông có nói gì cũng không được nữa rồi. Ông đi đợi một chút. Lý Chính, có thể cho tôi nói đôi câu được không? Lão ca, ông cứ nói. Con dại cái mang, nợ của con cái thì cha mẹ trả. Thằng ba nhà tôi trộm gà của nhà họ Chu, để tôi bồi thường cho. Thằng cả, ra chuồng gà bắt một con gà mái già mang lại đây. Lấy con to nhất ấy, dạ thưa cha. Thằng ba nhà tôi số khổ, trẻ tuổi đã chịu cảnh góa vợ, một mình nuôi con gái khôn lớn. Thật sự cha chồng ơi, người số khổ là Hữu Lương kìa. Là chúng con đây này, vợ thằng cả. Cha biết con thấy ấm ức trong lòng. Có chuyện gì thì người nhà mình đóng cửa bảo nhau sau. Cha chồng à, bao nhiêu năm qua, nhà chúng con đã bù đắp cho nhà chú ba bao nhiêu rồi. Chúng con đã nuôi bao nhiêu lứa gà, lần nào cũng chưa kịp lớn, là đến một cọng lông gà cũng chẳng thấy đâu nữa. Nếu là bình thường thì thôi đi, nhưng con gà cha bảo nhà con lấy ra là để cho cháu dâu đang mang thai, cha mẹ nó mang sang để nó tẩm bổ đấy. Lẽ nào cha nhẫn tâm lấy luôn phần của cháu dâu mình ra để bù vào cái lỗ hổng của kẻ tâm địa đen tối này sao, cha? Nhưng dù sao nó cũng là em ruột của các con, là con trai ruột của cha. Lẽ nào muốn cha trơ mắt nhìn nó không nơi nương tựa sao? Anh Chính Dương, tôi nói một câu thật lòng, chuyện hôm nay không phải chỉ một con gà là giải quyết xong đâu. Anh cũng đừng tranh cãi với vợ chồng thằng cả nữa, kẻo đến lúc lại hỏng việc cả hai bên. Bồi thường gà cho nhà họ Chu xong thì còn nợ của chúng tôi nữa.
Năm ngoái mượn của nhà tôi 5 cân khoai lang cũng chẳng thấy trả. Còn 2 con gà nhà tôi nữa. Nhà tôi 12 quả trứng nữa. Lịch sử đen tối của Lục Hữu Điền bị phơi bày từng chút một. Gương mặt già nua này của Lục Chính Dương không còn chỗ nào để giấu nữa. Thằng ba à thằng ba, anh xem anh sống kiểu gì thế này. Anh bảo cha phải làm sao đây? Cha phải làm sao bây giờ? Lục Ninh Ninh ở trong phòng nghe rõ mồn một mọi chuyện. Nàng biết tình hình này không phải cứ để Lục Chính Dương đem cái mặt già này ra là có thể áp chế được. Tuy rằng một hậu bối như mình ra mặt có lẽ sẽ là đổ thêm dầu vào lửa, nhưng đến nước này cũng đành phải thử một phen thôi. Thưa mọi người, thưa các thúc, các dì, ông bà, con xin lỗi. Đám đông bỗng chốc im lặng hẳn. Lục Hữu Điền cũng sững sờ, nhanh chóng phản ứng lại, kéo Lục Ninh Ninh ra sau lưng mình. Minh Minh, ở đây có trà rồi. Con đừng lo, vào phòng nằm nghỉ đi. Cẩn thận kẻo trúng gió. Cha, con không sao đâu. Chị à, nếu xin lỗi mà có tác dụng thì cần gì đến quan lão ra nữa. Trước kia chúng con đúng là đã làm không ít chuyện sai trái. Sau trận ốm nặng lần này, cũng coi như đã tỉnh ngộ rồi. Trước kia mượn lương thực nhà ai, lấy cái kim sợi chỉ nhà ai, chúng con đều thừa nhận. Chỉ cần cho con 1 tháng, nhất định sẽ trả lại từng thứ một. Tin lời của một con nhóc miệng còn hôi sữa, làm việc chẳng ra đâu vào đâu như mày á. Ai mà tin được chứ? Mắng Lục Ninh Ninh thì đúng là chạm vào vảy ngược của Lục Hữu Điền rồi. Tôn lão Lục, con gái ta nói chuyện thì liên quan gì đến cái miệng của ông? Nhà ông không có đàn bà à? Hay ông là từ hố xí chui ra thế? Hay, ông được rồi đấy. Đừng cãi nhau nữa, Hữu Điền. Lời con gái ông vừa nói, ông có thừa nhận không? Cái này hả? Cha. Nhận, tôi nhận. Nó lấy cái gì mà nhận? Chỉ dựa vào cái mồm thôi sao? Lại đang định lừa ma gạt quỷ đấy à? Dân làng đều không tin. Bởi vì Lục Hữu Điền xưa nay nhận lỗi thì cực nhanh, lại còn rất thành khẩn nhưng tuyệt đối không bao giờ sửa. Nhưng Lục Ninh Ninh đã có chuẩn bị từ trước. Nàng giơ cuốn sách cũ ố vàng trong tay lên. Đây là di vật nương con để lại cho con. Cuốn sách này sẽ đặt ở chỗ ông nội Lý Chính. Con sẽ viết giấy nợ cho mọi người. Sau 1 tháng nếu không trả được, ông nội Lý Chính cứ việc bán cuốn sách này đi lấy tiền bồi thường cho mọi người. Gì, một cuốn sách thì đáng giá mấy đồng. Tôi thấy ấy à, hay là trực tiếp ký giấy bán thân luôn đi. Tôn lão Lục, lão dám đánh ý đồ lên người con gái ta sao? Lão tử thấy ông là chán sống rồi. Lục Hữu Điền xông lên định đánh lộ. Hữu Điền, đừng nóng này. Giấy bản thân là chuyện không thể nào. Địa khế thì tôi có 1 tờ. Tiểu tử nhà họ Tôn, thế này đủ chưa? Cha chồng, người. Tờ địa khế này là mảnh đất của ngôi nhà Lục Ninh Ninh đang ở. Cách đây 2 ngày, Lục Hữu Điền đã mang nó đến chỗ Lục Chính Dương đổi lấy 2 lượng bạc để đi tìm thầy thuốc chữa trị cho Lục Ninh Ninh. Giờ Lục Chính Dương mang ra để bảo lãnh cho Lục Hữu Điền. Trong mắt Lưu Xuân Hà vợ Hữu Lương, 2 lượng bạc đó chẳng khác nào đổ xuống sông xuống biển. Quanh đi quẩn lại, người chịu thiệt vẫn là chúng con. Lục Chính Dương cũng cảm thấy trong lòng có lỗi. Lần cuối cùng, tôi đảm bảo. Đây là lần cuối cùng thôi nhé. Có địa khế làm vật bảo lãnh. Mọi người thấy đã đủ chưa? Dân làng không ai lên tiếng nữa. Đã vậy thì viết giấy nợ đi. Lý Chính, hay là để cháu viết cho, sẵn tiện nhờ ngài chỉ bảo thêm cho nét chữ của cháu. Người này tên là Trần Tư Kỳ, mang họ lớn thứ 2 ở Lục Gia thôn, là một trong số ít những người có học trong làng. Thầy dạy từng nói người này là một viên ngọc quý, tương lai ắt làm nên chuyện lớn, nên Lý Chính có ấn tượng rất tốt về hắn. Được, vậy thì cháu viết đi. Mọi người cứ tìm tiểu tử Tư Kỳ nhé. Đừng có thấy người ta trẻ tuổi mà ăn gian nói dối. Trần Tư Kỳ nhờ người khiêng bàn ra, chuẩn bị sẵn bút mực, được đám đông vây quanh. Ở một góc khác, Lục Chính Dương đang sa sầm mặt mắng Lục Hữu Điền. Không lâu sau, một tờ giấy nợ dày đặc chữ đã được viết xong. Ông nội Lý Chính, chúng con đều không biết chữ, phiền ngài đọc giúp chúng con với. Trên giấy nợ này viết những gì vậy? Con viết gì được nữa? Cháu có ra mặt để nghe chứ ta không có ra mặt để đọc đâu. Thế không được à? Ngài phải đọc chứ. Chúng con nợ bao nhiêu thứ, trong lòng chúng con cũng phải có con số cụ thể, nếu không tối về chắc là không ngủ yên được mất. Lục Hữu Căn, 2 con gà mái, 3 cân ngô. Lục Hữu Kim, 6 cân đậu nành. Hai cha con xoa cằm, vừa nghe vừa gật đầu. Đối với những chuyện mình đã làm bao năm qua, trong lòng ít nhiều cũng có con số rồi.
Ông nội Lý Chính, chỗ này không đúng à? Không đúng chỗ nào? Lúc nãy chú Lục Lục trụ hét to như vậy, bảo chúng con trộm của chú ấy 3 quả trứng. Sao viết vào giấy nợ lại thành thêm một con gà rồi? Còn cả nhà Trần Tư Kỳ nữa. Cả cái làng này ai chúng con cũng nợ, nhưng tuyệt đối không thể nợ anh ta được. Sao tự nhiên lại thiếu nhà anh ta 5 cân bột mì trắng thế này? Anh Tư Kỳ hôm nay tích cực nhận việc này như vậy, lại trùng hợp ghi thêm cho nhà mình mấy món. Là cố ý hay là vô ý đây ta? Tại sao những người khác đều không sao, chỉ có nhà anh và nhà chú Lục Lục trụ là viết dư ra vậy? Là trùng hợp hay là tâm linh tương thông đây? Tôi đã nói rồi, cái gì tôi nợ thì tôi nhận, nhưng cái gì tôi không làm thì cũng đừng hòng đổ vấy lên đầu tôi. Nói đúng lắm, nói rất đúng. Người trong làng đã hiểu ra chuyện gì đang xảy ra. Tư Kỳ à, cháu giúp cha vợ tương lai vơ vét đồ về nhà nhanh thế à? Tiểu tử cháu được đấy. Này, đừng có chuyện nọ xọ chuyện kia. Trước mặt Ninh Ninh mà nói mấy lời này làm gì? An Ninh à, thím nói thẳng tính, cháu đừng buồn nhé. Người trong làng đều biết, con gái nhà Tôn lão Lục là Tôn Thúy Bình và Lục Ninh Ninh. Từ nhỏ đã không ưa nhau, hai người bọn họ sau này còn cùng nhắm vào Trần Tư Kỳ, vị tu tài công tương lai này, ngày nào cũng xảy ra mấy chuyện tranh phong đoạt lợi. Giờ Trần Tư Kỳ công khai thiên vị Tôn lão Lục, xem ra là đã đưa ra lựa chọn rồi. Cái đó, con gà dư ra đó là tôi bảo Tư Kỳ thêm vào đấy. Lúc nãy nhất thời không nhớ ra, nên giờ mới nói. Đúng, chỗ bột mì trắng nhà tôi cũng là vừa mới nhớ ra xong. Ninh muội muội, có lẽ là thời gian lâu quá nên muội quên rồi, có đúng không? Nếu là trước kia, Trần Tư Kỳ chỉ cần gọi một tiếng Ninh muội muội, nguyên chủ sẽ sướng đến mê mẩn chẳng biết trời đất là gì, thậm chí đến tính mạng cũng sẵn sàng dâng hiến. Nhưng Lục Ninh Ninh bây giờ đã không còn là Lục Ninh Ninh trước kia nữa rồi. Không đúng, tôi chưa từng mượn hai cha con tôi làm việc, đó là có tiếng xưa nay rồi. Việc gì chúng tôi làm, chúng tôi chưa bao giờ chối cãi nửa lời. Bao năm qua mọi người đều rõ mà. Câu này vừa thốt ra, không khí rơi vào một sự im lặng kỳ quái. Đúng là không hổ danh hai cha con, da mặt ai cũng dày như nhau. Không chỉ vậy, tôi còn phải khen ngợi sự xinh đẹp của con một chút. Nói hay lắm, nói rất hay. Nghe con gái ngoan của ta nói kìa, thật là đanh thép hùng hồn, rất giống phong thái thuận buồm xuôi gió năm xưa của ta. Bột mì, gà đều là đồ quý giá. Nếu tôi mượn mà không trả hoặc là trộm, thì mọi người đã sớm như thím chú hôm nay rồi, đến tận cửa mà đòi rồi. Đã là mọi người cứ khăng khăng bảo tôi mượn, vậy thì nói cho rõ ràng xem, năm nào tháng nào, lúc nào ở đâu, nhân chứng là ai, vật chứng đang ở chỗ nào. Trần Tư Kỳ đương nhiên không nói ra được. Hắn không ngờ tới, Lục Ninh Ninh vốn luôn tin tưởng hắn như vậy, lại đi đối soát giấy nợ hắn viết. Ninh muội muội, chuyện bột mì là có thật, chỉ là nghĩ nhà muội khó khăn, nên chúng ta mới luôn không đành lòng mở miệng đòi thôi. Đã vậy thì tờ giấy nợ này có một bên không công nhận, thì cũng chẳng cần phải ký nữa. Cha, dọn đồ đạc, chúng ta đi thôi. An Ninh, chúng ta đi thật à? Cha đừng vội, kịch hay bên ngoài mới bắt đầu thôi. Hai cha con họ mà rời làng, chẳng qua là bớt đi hai kẻ phá hoại, nhưng nợ nần trước kia e là đến Tết Công Ô mới trả được. Đúng thế, tha rằng có tờ giấy nợ này còn thực tế hơn. Dù có không trả được, ít nhất vẫn còn có địa khế và cuốn sách đổi lấy chút bạc, bù đắp phần nào. Tiếc quá, bị hai cái tên cứng đầu làm hỏng bét hết rồi, chẳng vớt vát được gì nữa. Lục Ninh Ninh một câu không ký, đã kéo Tôn Lục Trục và Trần Tư Kỳ sang phía đối đầu với dân làng. Nhưng vì nể trọng người có học, Tôn Minh cũng không nói ra chức vụ gì, chỉ là mấy lời mỉa mai cứ tôn ra liên tục, khiến Lục Ninh Ninh suýt chút nữa bật cười thành tiếng. Được rồi, mục đích đạt được rồi. Còn không mau ra đây, hay là đợi tôi mang kiệu đến rước? Giấy nợ tôi đã sửa lại xong rồi, có cần đọc lại cho câu nghe không? Không cần đâu à. Ông nội Lý Chính, con đương nhiên là tin ngài rồi. Trần Tư Kỳ và Tôn Lục Trụ đã sớm lần mất tăm. Đợi Lục Hữu điền điểm chỉ xong, đám đông dần dần tản đi, ngôi nhà nhỏ trở lại sự yên tĩnh. Trời đất ơi, trời đất ơi. Lục Hữu Điền tôi gần 40 tuổi rồi, lần đầu tiên gánh trên vai đống nợ lớn thế này, phải làm sao bây giờ đây? Hì hì, cái đó. Cha ơi, cha đừng quan tâm phải làm sao vội. Trước hết cha hãy cầm ngược tờ giấy nợ lại đi đã. Cha cầm ngược rồi à? À,
Ngược rồi sao? Cha con cực kỳ thông minh. Cầm ngược cũng vẫn đọc hiểu được. Con nhìn này, Lục Hữu Căn, 2 con gà mái, 3 cân ngô. Lục Hữu Kim, 6 cân đậu nành. Lý Chính đã đọc qua một lần. Lục Hữu Điền ít nhiều cũng nhớ được một chút, chỉ là càng nói giọng càng nhỏ dần. Con gái à, con nói xem con nghĩ gì thế? Xin lỗi thì xin lỗi. Sao lại còn bày đặt viết giấy nợ ra làm gì? Con không định thật sự trả hết đống nợ này đấy chứ? Ai, không viết giấy nợ thì chuyện hôm nay có qua được không? Sao lại không qua được? Chỉ cần cha nói thêm vài lời ngon ngọt, lại có ông nội con giúp đỡ nữa. Cha ơi, cha để ông nội sống thêm vài năm nữa đi, đừng giày vò ông ấy nữa có được không? Thà. Con nói thế là ý gì? Sao ta lại giày vò ông ấy chứ? Ông nội con ở cái tuổi này chính là lúc dùng thể diện để giải quyết việc đấy. Thôi đi cha, cha cũng gần 40 rồi. Tỉnh lại đi, không thể việc gì cũng dựa dẫm vào người khác được. Chúng ta không tranh cái bánh bao thì cũng phải giành lấy hơi sức mà làm người tranh khí, chỉ cần chúng ta nỗ lực. Đúng, lúc nãy ta thấy đại bá nương đang nhào bột. Chắc là sắp hấp bánh bao trưng khí rồi, đi. Không đi nhanh là không kịp ăn đâu. Con đang nói chuyện bánh bao sao? Là chuyện phải cố gắng làm người mà. Lục Ninh Ninh hét to một tiếng, định ngăn người lại. Con gái đừng vội nhé. Cha nhất định sẽ để dành cho con 2 cái bánh bao thật to. Thiếu của con đâu? Dựa theo trí nhớ tìm hiểu, ông nội Lục Chính và bà nội sinh được 2 con trai 1 con gái. Ngoài bác cả Lục Hữu Lương, còn có một cô mẫu là con thứ 2. Gà ở làng bên cạnh. Gia đình Lục Hữu Lương đưa theo ông nội, sống ngay sân bên cạnh. Thế nào, cha con lợi hại chứ? Đi đúng thời điểm lắm. Mau ăn đi, vừa mới ra lò còn thơm phức đây. Cha, chúng ta có thể huyền nhai lạc mã, cải tà quy chính, kim bồn tẩy thủ, làm lại cuộc đời không? Con đang lầm bầm cái gì thế? Đầu óc sốt hỏng rồi à? Hay là bị thằng nhóc Trần Tư Kỳ kia làm cho phát ngốc rồi? Cha đã bảo thằng đó không phải người tốt lành gì mà. Trước đây con có thèm nghe đâu. Nhắc tới Trần Tư Kỳ, Lục Thanh Minh đột nhiên nhớ tới một chuyện, liền đi thẳng ra ngoài. Con gái, sao thế? Con đi đâu đấy? Cha, con đi một lát rồi về. Cha cứ để phần con. Mình nhớ lúc nhắc đến chuyện nợ Tôn lão Lục 1 con gà. Tôn lão Lục rõ ràng đã sững lại một chút. Chuyện này đa phần là Trần Tư Kỳ tự làm theo ý mình, muốn lấy lòng người ta, dù sau đó đã bị bóc trần. Nhưng với cái tính nết của Trần Tư Kỳ, chắc chắn sẽ nhân cơ hội này mà kể công trước mặt Tôn Thúy Bình. Vậy thì 2 người bọn họ chắc chắn sẽ nhân lúc trời tối tìm chỗ gặp mặt. Xem ra Tôn Thúy Bình vẫn chưa xuất phát. Đi xem nhà Trần Tư Kỳ trước đã. Đến đúng lúc lắm. Trần Tư Kỳ chắp tay sau lưng, dáng đứng thẳng tắp. Nếu là nguyên chủ nhìn thấy chắc lại bị lừa cho xoay như trong chóng. Lục Ninh Ninh giẫm gãy một cành cây khô. Trong đêm tối tĩnh mịch tiếng động đặc biệt chói tai. Nhưng Trần Tư Kỳ không hề quay đầu lại, vẫn giữ nguyên tư thế đứng thẳng tắp làm màu. Nàng đến rồi à? Đến cái con khỉ nhà ngươi. Mẹ kiếp, bà đây ghét nhất là mấy kẻ thích làm màu. Tưởng hẹn gặp là xong chuyện chắc. Mấy năm nay Trần Tư Kỳ cậy vào việc nguyên chủ thích hắn, đã lừa gạt không ít đồ tốt từ tay nguyên chủ. Hôm nay lại dám giở thủ đoạn ngay trước mắt Lục Ninh Ninh. Không cho hắn một trận, Lục Ninh Ninh cảm thấy thật có lỗi với bản thân. Thời gian cũng hòm hòm rồi, Tôn Thúy Bình chắc cũng sắp tới nơi. Huynh Tư Kỳ, huynh ở đâu? Bay thẳng vào rừng gặp nữ nhân. Thực sự là tay của cô nàng này quá đen tối. Chiều tối hôm đó 2 người chẳng qua là hoang ra ngõ hẹp, tranh cãi vài câu, người này liền thừa lúc nguyên chủ không chú ý, trực tiếp đẩy người ta xuống nước tiễn đi luôn. Ngươi là ai? Sao lại đánh ta?
Xã hội không có cây đại thụ. Ta gọi là cha ngươi đây, hãy nhớ kỹ Lục Thanh Minh chính là ngươi. Ngươi dám đánh ta thật sao? Đánh chính là ngươi đấy. Cứ từ từ mà tận hưởng đi. Tôn Thúy Bình chỉ cảm thấy hôm nay gặp phải quỷ rồi. Cô ta và Lục Ninh Ninh đánh nhau từ nhỏ đến lớn, lúc nào cũng bất phân thắng bại, thế cân bằng. Nhưng hôm nay người này dường như có sức mạnh như trâu, và những chiêu thức cô ta chưa từng thấy bao giờ, khiến mình hoàn toàn không có cách nào phản kháng. Lục Ninh Ninh, con tiện. Ngươi dám đánh ta? Ta sẽ đi mách Lý Chính, để ông ấy đuổi ngươi ra khỏi Lục gia Tôn. Được thôi, nhưng trước khi đi hãy nghĩ xem, giải thích thế nào về việc ngươi và Trần Tư Kỳ đêm hôm khuya khoắt lén lút hẹn hò bên bờ sông. Nếu ngươi hủy hoại danh tiếng của huynh Tư Kỳ nhà ngươi đoán xem hắn có trách ngươi không? Trước đó hắn vừa cùng cha ngươi làm giả giấy tờ, sau đó hai người lại ở bờ sông dây dưa không rõ. Hừ, ta cho ngươi thêm 10 lá gan nữa. Ngươi có dám đi không? Tôn Thúy Bình nhìn chằm chằm Lục Ninh Ninh với vẻ mặt oán hận. Cô ta không thể không thừa nhận, mỗi câu của Lục Ninh Ninh đều đâm trúng tử huyệt của mình. Con gái, cuối cùng con cũng về rồi. Đêm hôm khuya khoắt thế này, để màn thầu thăng phức không ăn. Lại chạy đi đâu thế? Không có gì à? Con đi đánh Tôn Thúy Bình và Trần Tư Kỳ một trận. Hừ, ta không quan tâm ngươi là ai. Mau cút ra khỏi người con gái ta ngay. Không ta lấy nước tiểu tạt vào bây giờ. Chỉ còn chưa đầy 4 tháng nữa là đến Tết rồi. Cha có muốn đón một cái Tết sung túc không? Nghĩ xem, có muốn có quần áo mới mặc không? Nghĩ xem, có muốn ăn bánh bao nhân thịt không? Nghĩ đi, có muốn không? Dừng, an ninh này, cha tuy không được đi học, nhưng cha cũng biết, ước mơ và mơ tưởng hão huyền nó khác nhau lắm. Con có phải bị ma nhập rồi không? Cha còn muốn thì Trạng Nguyên làm tướng quân nữa này. Chuyện này cứ muốn là làm được chắc, thì chúng ta phải mau chóng hành động thôi. Biết đâu ước mơ lại thành hiện thực thì sao? Con nói mấy cái này thả quay về phòng ngủ một giấc cho xong. Trong mơ cái gì cũng có. Lục Hữu Điền quay người định vào phòng. Cha, con nói nghiêm túc đấy. Cha rốt cuộc có nghe con không? Thế con nói xem con muốn làm thế nào? Cha ở nhà nhé. Gánh nước cho đầy lu. Hôm nay nắng đẹp, mang hết chăn màn của chúng ta ra phơi. Lật lại đống rông rả, sau đó ra bờ sông nhặt ít củi. Nếu còn rảnh thì xới mảnh đất trong sân lên, để sau này chúng ta trồng rau. Nhiều việc thế á? Cha nói gì cơ? Không có gì, cha biết rồi. Thế con đi đâu? Con lên núi, đi dạo một vòng, xem có tìm được gì để đổi lấy tiền không. Con gái ta thật sự trưởng thành rồi. Có cần cha đi cùng không? Con đi một mình có sợ không? Không cần đâu cha. Cha ở nhà làm tốt những việc con giao là được rồi. Lục Ninh Ninh nhét một cái màn thầu tối qua không nỡ ăn vào người, đeo gùi trên lưng, cầm liềm đi ra khỏi cửa. Này, bà nghe tin gì chưa? Trần Tư Kỳ tối qua đi nhà vệ sinh bị ngã, mặt mũi chảy chụa hết cả, không đi học được luôn. Sáng sớm hôm nay, cha hắn đã phải vội vàng lên trấn xin nghỉ học cho hắn rồi. Đúng, chuyện quái dị hơn là Tôn Thúy Bình hôm qua cũng đột nhiên đổ bệnh, trốn biệt trong nhà không dám ra gặp ai. Hì, đúng là trạm thông tin có khác. Tin tức nhanh thật đấy. Ngọn núi phía sau Lục gia thôn rất cao. Dân làng ngoài việc đồng áng, tất cả đều dựa vào việc tìm đồ ăn trên núi để lấp đầy bụng. Cho nên suốt dọc đường đi, Lục Thanh Minh đến một ngọn rau dại ăn được cũng chẳng thấy đâu. Lục Thanh Minh chỉ còn cách đi sâu vào rừng. Chỗ nào cũng bị lật tung lên hết rồi, đến một con chuột cũng chẳng có. Mệt chết mất thôi. Hay là ăn miếng cơm để bổ sung thể lực đã. Mùi hương này quen quá. Lục Ninh Ninh lập tức bò dậy, men theo mùi hương chui vào rừng cây. Đúng là hoa tiêu rồi. Chắc là do độ cao vùng núi, nên cây hoa tiêu này chín muộn hơn. Đúng là thời điểm hái tốt nhất. Mình đã bảo mà, ông trời để mình xuyên không về đây, không cho bàn tay vàng thì thôi, cũng không thể để mình chết đói được. Ở hiện đại, hoa tiêu chẳng qua chỉ là một loại gia vị bình thường trên bàn ăn.
Nhưng ở thời cổ đại, hoa tiêu là món đồ xa xỉ chẳng kém gì vàng bạc. Không chỉ có thế, hoa tiêu còn có giá trị dược dụng, có thể khô hàn, giảm đau, diệt côn trùng. Lục Ninh Ninh lục tìm trong ký ức nguyên chủ. Ký ức về hoa tiêu hoàn toàn bằng không. Điều này càng khẳng định chắc chắn, ở triều đại hư cấu này, hoa tiêu không phải thứ mà người dân bình thường có thể ăn nổi. Lục Ninh Ninh tiếp tục leo sâu vào núi. Đường mòn đã biến mất hoàn toàn. Leo lên cũng càng lúc càng tốn sức. Nhưng may mắn là công sức không phụ lòng người. Nàng lại tìm thấy thêm một cây hoa tiêu nữa. Còn có cả một ít rau tể thái. Hôm nay hình như trời tối sớm hơn một chút. Lại thêm việc leo núi lâu như vậy, đường về chắc phải tốn không ít thời gian. Xem ra ngày mai phải dậy sớm hơn chút nữa. Lục Thanh Minh dùng rau tể thái phủ kín lớp hoa tiêu trong bùi, rồi vội vàng xuống núi. Nhưng vừa về đến nhà, Lục Thanh Minh gương mặt đang tươi cười rạng rỡ bỗng chốc sầm xuống. Chăn màn, rơm rạ, củi lửa chẳng thấy đâu. Những việc nàng dặn hồi sáng, cha nàng chẳng làm được một việc nào. Lục Hữu Điền, ông cút ra đây cho tôi. Tại sao người khác xuyên không đều là dạy bảo con cái hư hỏng, hay trừng trị người chồng không cầu tiến, mà mình lại vớ phải một ông cha lười biếng ham chơi thế này? Lục Ninh Ninh đặt gùi vào trong phòng. Rồi Lục Ninh Ninh nghĩ có lẽ đã trách lầm cha mình. Lại đi xem xét từ trong ra ngoài một lượt, vẫn chẳng thấy gì cả. Thế là tức giận đùng đùng đi ra sân trước. Vừa vặn nhìn thấy Lục Thanh Vân đang vác một bó củi đi về nhà. Đây là con trai út của bác cả Lục Hữu Đương, cũng chính là em họ của mình. Năm nay 10 tuổi. Ây da! Thanh Vân, em có biết cha chị đi đâu không? Còn đi đâu được nữa? Chẳng phải đang vung vẩy cánh tay đứng buôn chuyện với người ta ở đầu làng sao? Được rồi, em đi gọi ông ấy về đây cho chị. Nói là chị có việc gấp cần tìm. Lục Thanh Vân liếc nhìn Lục Ninh Ninh một cái, định lách qua người nàng để đi tiếp về nhà. Nếu em không đi, tối nay chị sẽ xử hết sạch đám gà nhà em đấy. Biết rồi, em đi là được chứ gì. Lục Ninh Ninh quay trở vào nhà, tìm thấy một sợi dây thừng dài trong kho chứa đồ, dẫm lên chiếc ghế dài buộc nó lên xà nhà. Con chắc chắn chị con nói tìm ta có việc gấp chứ? Người đâu rồi? Lục Thanh Vân chọn cách phớt lờ. Thằng nhóc này đến lời ta nói mà cũng không thèm thừa. Ta là chú của con đấy nhé, chú ruột của con đấy, Lục Hữu Điền này. Nói xong liền vào trong phòng tìm Lục Ninh Ninh. Lục Ninh Ninh, trong phòng không được chơi xích đu đâu nhé. Cha có muốn nghe xem mình đang nói cái gì không? Đây là lời mà một người cha ruột nên nói sao? Xem ra không mạnh tay là không xong rồi. Ôi giời ơi, tổ tông của con ơi! Con đang làm cái gì thế này? Cha cứu con làm gì? Để con đăng xuất cho xong. Con mất rồi thì một mình cha ăn no cả nhà không nói. Vui vẻ biết bao. Con nói cái lời gì thế? Con mà mất rồi thì cha sống thế nào được? Mau để cha xem có bị thương chỗ nào không. Cha đừng quản con, cứ đi mà chơi bời tiếp đi. Dù sao cha cũng chẳng thương con thả treo cổ cho xong, để sớm được đoàn tụ với nương con. Nói bậy, sao cha lại không thương con chứ? Lục Ninh Ninh thấy mắt Lục Hữu Điền đỏ hoe, cũng không đành lòng nói những lời nặng nề làm tổn thương ông nữa. Dịu giọng nói, vậy con hỏi cha, việc con giao tại sao cha không làm? Lục Hữu Điền ngẩn người, nghĩ đi nghĩ lại, con giao cho cha việc gì cơ? Trời đất ơi, ông ấy thế mà quên sạch sành danh. Sáng nay trước khi ra khỏi cửa con đã nói gì? Con bảo cha phơi chăn màn, nhặt củi, xới đất có đúng không? Cha đều nhớ cả mà. Không có quên, rồi sao nữa? Sau đó cha đã suy nghĩ kỹ rồi. Chuyện phơi chăn màn ấy mà, mẹ con đi rồi, trước đây cũng đã từng phơi, mới có qua 1 tháng thôi, chưa cần thiết phải phơi lại. Con về củi lửa à? Lát nữa sang nhà bác cả con rút vài thanh là được rồi. Cần gì phải đi nhặt cho mệt. Xới đất thì lại càng không cần phải nói tới, tốn cái sức ấy làm gì. Đến lúc muốn ăn gì, cứ trực tiếp sang vườn rau của bác cả mà hái là được rồi mà. Cha, sao lúc nào cha cũng chỉ nghĩ đến việc sang nhà bác cả lấy đồ thế? Chúng ta đừng làm khổ người khác nữa có được không? Bác cả con sao lại là người khác được? Đó là anh trai ruột của cha, đều là người một nhà cả. Tính toán mấy cái chuyện nhỏ nhặt này làm gì? Trời ạ, cha đúng là rộng lượng thật đấy. Lục Thanh Minh bị chặn họng đến mức không nói nên lời, quay người đi tìm ghế định làm lại lần nữa. Được.
Cha có lý lẽ của cha. Con không tranh cãi với cha nữa, con vẫn là nên mau chóng xuống dưới bầu bạn với nương con thôi. Lại nữa rồi, rốt cuộc con muốn làm cái gì? Đang yên đang lành gây ra chuyện này là có ý gì? Cha, 2 hôm trước con nằm mơ thấy một người phụ nữ trẻ trung xinh đẹp. Người ấy gọi con là An Ninh. Đó chính là nương của con đấy. Người ấy có nói gì với con không? Người ấy nói người ấy rất thất vọng về chúng ta, hối hận vì đã gả cho cha. Không thể nào, nương con không thể nói như vậy được. Người ấy làm sao có thể nói như vậy? Nương con nói người ấy đã liều mạng sinh con đẻ cái cho cha. Kết quả cha lại sống những ngày tháng như thế này. Cả làng này nhà mình là hạng nhất bị người khinh cho ghét. Ở dưới suối và người ấy cũng thấy xấu hổ. Người ấy còn nói cứ tiếp tục thế này sớm muộn gì hai cha con mình cũng chết đói. Nương của nguyên chủ theo ông cố trốn nạn đến đây, sau đó gả cho Lục Hữu Điền. Lúc hai vợ chồng đang tình cảm thắm thiết nhất, bà ấy lại đột ngột qua đời vì khó sinh. Đây cũng trở thành một vết thương lòng của Lục Hữu Điền. Bình thường đến nhắc cũng không dám nhắc tới. Cha cũng không muốn như vậy. Ai mà chẳng muốn sống tốt. Nhưng cha biết phải làm sao đây. Lúc đó con còn nhỏ như thế, nhăn nhao như một cục thịt, chẳng khác gì một con mèo con. Cha vừa phải lo liệu hậu sự cho nương con, vừa phải đi khắp nơi tìm sữa cho con bú. Lục Ninh Ninh biết liều thuốc này hạ hơi quá tay rồi. Một mình phân thân không xuể. Cha không thể vừa đi kiếm tiền vừa quán xuyến việc nhà được. Việc đồng áng cha cũng đâu có biết làm, cho nên nhất định phải có người giúp đỡ. Việc cải tạo ông cha này là điều cấp bách. Cha, bây giờ Huyền Nhai lạc má, vẫn còn kịp mà, nửa gì cơ. Con nói là chúng ta bắt đầu nỗ lực từ ngày hôm nay, sống cho thật tốt. Mọi thứ đều vẫn còn kịp. Kịp sao được mà kịp. Tối nay còn chẳng biết ăn cái gì đây. Còn cả cái giấy nợ kia nữa, chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền thế mà trả nợ. Cái đó thì cha không cần phải lo. Chuyện kiếm tiền cứ giao cho con là được. Đi theo con. Cha, đây là thứ hôm nay con tìm được trên núi. Cha đã bảo mà sao, hôm nay cứ ngửi thấy một cái mùi quái lạ. Cứ tưởng là con đi bậy ra quần rồi chứ. Hóa ra là cái thứ này. Đây là cái vẹo gì thế? Có ăn được không? Đây là hoa tiêu, có thể đổi lấy tiền đấy. Thật hay giả vậy? Có phải con vẫn chưa hết sốt hẳn không? Thật mà, đợi phơi khô rồi con mang lên chấn thử là biết ngay thôi. Thế sao con biết thứ này gọi là gì? Lại còn biết nó nữa. Cha con sống mấy chục năm nay còn chẳng biết. Dựa vào đâu mà con biết hả? Nương báo mộng cho con đấy ạ. Thế thì chắc là thật. Rồi, nương con chắc chắn sẽ không hại chúng ta đâu. Mà con nói xem sao nương con không báo mộng cho cha nhỉ? Cũng bao nhiêu năm rồi cha chẳng mơ thấy bà ấy. Đến mặt mũi cũng sắp không nhớ rõ nữa rồi. Cha, đừng nghĩ nữa, mau làm việc đi thôi. Ồ, vậy cha đi gánh nước trước đây, được à? Con ở nhà giải hoa tiêu ra phơi cho thoáng. Lục Ninh Ninh và Lục Hữu Điền đều bắt đầu bận rộn. An Ninh nhà mình thật sự trưởng thành rồi, biết chuyện rồi. Lục Hữu Điền chạy đi chạy lại 2 chuyến. Lu nước cuối cùng cũng đã đầy. Vừa mới chạm vào ghế. Cha, xới đất có thật sự phải xới không? Đến cả hạt giống cũng chẳng có. Xới lên để làm gì chứ? Xới, con bảo xới thì xới. Đời cha thế là coi như xong rồi. Sinh được đứa con gái chẳng giống con gái, mà lại giống hệt như một giám công. Nói ra thì ai mà tin nổi chứ? Cha ơi, xong đời rồi. Lục Thanh Minh không thèm tiếp lời, đeo gùi đi ra ngoài. Phải tranh thủ lúc trời chưa tối hẳn đi nhặt ít củi mới được. Lục Thanh Vân nhặt được không ít củi. Nhìn thấy cách đó không xa có một khúc củi dài đen thui. Lục Thanh Vân lập tức rảo bước nhanh hơn. Ai ngờ vừa mới tiến lại gần, khúc củi đó bỗng nhiên động đậy.